thì văn giáo lý phần tình đạo Phật của ngài thánh sĩ. Lại nữa, tình đạo Phật nếu chung nhau có đời đâu sanh tai khổ giấy đầy. Khổ nào cũng giải quyết ngay, như là ngọn gió thổi mây tan tành. Tình đạo Phật chúng sanh ráng tập, tuy khó làm nhưng rất hiệu linh. Nếu như được có Phật tình, bao nhiêu đau khổ người mình tan đi. Tình đạo Phật từ bi là gốc thương đời, nhưng chẳng bọc theo đời. Thương đời dịch rõ tâm hôi, không thương che thói đời rồi đọa thân. Tình đạo Phật độ dân là chủ, không vì tình của thú dục riêng. Thật là tình của siêu nhiên, dù lăn lóc mây chẳng nghiêng ngửa lòng. Tình đạo Phật chẳng tầm ý thế, thường chỉ dùng quyền để giải oan. Đôi khi như nhuộm trần gian, thật ra đó chỉ là mang áo màu. Tình đạo Phật trước sau tự chủ, dù cho đời quyến rũ mọi phương, không làm cho ý vấn vương, chỉ làm nung sức mở đường thoát ly. Tình đạo Phật chỉ quy về Phật, quy cho mình, quy khắp nhân sanh. Bỏ thân mấy bận cùng đành nguyện, không hề để quy mình theo mang. Tình đạo Phật thiết tha giải thoát, cho hồn linh, cho xác thân trần, cho mình, cho cả muôn dân. Ví dụ là phải gian truân cách nào, tình đạo Phật vì bao thiên hạ, dám hy sinh tất cả cuộc đời. Độ người đến phúc tách hơi, tượng trưng tình ấy là đời Thích Ca. Tình đạo Phật có ta có chúng, mình biết đau người cũng biết đau, nên lòng hằng biết thương nhau, không gây tạo những điều nào bất nhân. Tình đạo Phật thọ ân lo đáp, làm phước không nôm nốt mong đền. Miễn là giúp kẻ được nên, miễn là ân nghĩa trả đền cho xong. Tình đạo Phật thật không vị kỳ, mà thường là chủ ý vị tha. Dám liều chết cứu người ta, bất kỳ người ấy ruột rà hay không. Tình đạo Phật chỉ mong giải khổ, muốn không ai còn chỗ gian lao. Dù người ấy ở cấp nào, cũng đồng an lạc như nhau một đàn. Tình đạo Phật là thương tất
cả bất luận người quen lạ cùng thương. Chỉ cho người việc thiện lương không bao giờ tạo oán ương cho người. Tình đạo Phật vẫn vui vì nghĩa, ai nghi nan xoay sẽ chẳng buồn. Tu hành cứ tiến đến luôn, cho thân khổ hết cho cuồng nghiệp tiêu. Tình đạo Phật thuấn yêu khó sanh, bởi nó còn thêm thanh thoát trần. Ngoài điều hạnh phúc đường thân còn lo giải thoát cho phần hồn linh. Tình đạo Phật quang minh vô tận, không như tình đời vẫn u minh. Mình tình lo cứu sanh linh, khác hơn tình khiến linh đinh người đời. Tình đạo Phật như lời đã nguyện, cứu chúng sanh là chuyện trước tiên. Thì chúng vẫn giữ ý nguyện cứu thân đau khổ, cứu phiền não tâm. Tình đạo Phật không hâm vẫn nóng, dẫu rằng trong làng sông văn minh vẫn là thương xót nhân sinh, thấy ai cũng bị chết rình bên lưng. Tình đạo Phật là chân cứu khổ, cứu chúng sanh đến chỗ tổ cùng. Luôn luôn có thì có chung, dù sanh chúng chẳng hiểu lòng từ bi. Tình đạo Phật chỉ vì tâm đạo, không vì trò hư ảo của đời. Nếu người tâm đạo không lơi, thì tình Phật chẳng hề rời người đâu. Tình đạo Phật không cầu vẫn giúp, giúp thiện tâm, giúp bậc hiền gia, giúp người để giúp người ta, giúp người vì muốn rộng ra giống từ. Tình đạo Phật chỉ ư tình ngộ, muốn cho người tìm lộ siêu sanh. Coi đời là chốn đua tranh, nhưng hơn thua mấy cũng thành bụi trôi. Tình đạo Phật mong cho giấy nàng, nạn mình hay bất hạn người nào, nạn nay hay nạn về sau, cùng lo cứu cả dù bao công trình. Tình đạo Phật cứu mình cứu kẻ, cứu tự vong cứu lẽ sanh tồn, xác hồn đều rất trong tôn. Tùy phương giúp cả hai tròn cảnh vui. Tình đạo Phật chẳng lùi việc phải, vui vẻ làm cả thải sự lành. Hoàn toàn nghĩ đến nhân sanh, không bao giờ thu lợi danh riêng mình. Tình đạo Phật là tình chung cả, chỉ gieo vui chẳng già gieo buồn. Với ai cùng muốn tốt luôn, dù người ấy có ghét thương thế nào. Tình đạo Phật tuy cao chẳng ngào,
Vì tình trong ly đạo đăng bình, coi mình như cả nhân sinh giúp người mà chẳng có tình gì riêng. Tình đạo Phật thiên liên vô tận, cổ như kim đều vẫn tinh anh. Đời lành thì nó cũng lành, đời hung dữ nó cũng tình thiện lương. Tình đạo Phật không cương giới đoàn, nhưng chỉ tình cứu độ mà thôi. Tình trong ý nghĩa tuyệt vời khác hơn tình của người đời bận nhớ. Tình đạo Phật bao giờ cho mạng, nếu đời chưa hết đoạn đau thương. Người còn khổ nợ còn vương, cứu người cho đến sạch đường bi ai. Tình đạo Phật mỗi ngày mỗi thâm, thầm trong tâm hơn tâm dài ngoài. Mối tình càng thâm càng sai, sai nhiều muốn đổ trần ai thêm nhiều. Tình đạo Phật trong liêu tự có, nhưng ngoài phường phố nó cũng đầy. Với ai nó cũng thảo ngay, không bao giờ muốn cho ai mất lòng. Tình đạo Phật cảm thông tất cả, nước cũng thông mà đá cũng thông. Tùy duyên tùy cảnh tùy lòng, dùng nhiều phương tiện gieo trồng từ bi. Tình đạo Phật vốn quy chánh đạo, giúp chúng sanh hết đau điên đời. Làm người hạnh phúc kiếp người, kiếp người khi mãn an vui Phật đài. Tình đạo Phật lâu dài vô tận, tình an vui không vấn âu sầu. Bất kỳ kẻ ở nơi đâu, có tình ấy được hết câu nào phiền. Tình đạo Phật chẳng nghiêng đâu cả, mà tình bao trùm qua địa cầu. Không phân biệt chỗ nào đâu, khổ thì lo cứu bất câu sắc màu. Tình đạo Phật phạm nào sanh được, dân cũng tình mà nước cũng tình. Tình trong lợi ích chúng sinh, tình cho thiên hạ chẳng tình cho thân. Tình đạo Phật quy thần kinh mạch, vì tình siêu sự vật phàm phu. Tình làm cho hết kẻ ngu, tình làm cho hết người tù tội thân. Tình đạo Phật tình chân lý thật, tình ở trong chánh giác xuất khai. Nên từ xưa chí những nay, khối tình ấy chẳng bị ai làm mờ. Tình đạo Phật chớ ngơ rất uồn, nhìn kỹ xem đường hướng thấy nào. Nó không đề hạ người nào, mà là nó chỉ nâng cao mọi người. Tình đạo Phật hoa tươi khó sanh, đẹp hơn hoa thiện tâm hơn hoa. Biết yêu nó hết
đọa xa khác hơn là thứ yêu quá tầm thương, tình đạo Phật khá nương chớ bỏ. Nương thì vui bỏ nó thì sầu, nếu người ở khắp quan cầu có tình đạo Phật thì đâu khốn nàng. Tình đạo Phật mở đàn sáng sủa, đọa được xíu còn khổ được vui. Tình làm hòa hảo con người, không tình trong cảnh khiến đời hờn ghen. Tình đạo Phật như đèn sáng tỏ, ấm áp như lửa đỏ đêm đông. Lửa vì ba tánh mà sống, đèn vì thiên hạ mà trong đêm ngày. Tình đạo Phật xưa nay vẫn mát, khiến người vui khiến tắt lửa lòng, héo xào khiến có trái bông tự sanh, khiến được khói vòng trầm luân. Tình đạo Phật chưa từng bội nghĩa, ở với người giữ lẽ thị chung. Độ thân đến lúc cuối cùng, độ hồn đến lúc thung dung Phật đài. Tình đạo Phật càng ngày càng rộng, thương giúp người bất luận bắc nam. Từ bi công việc chẳng nhàm, cứ khuyên đạo đức cứ làm hiền lương. Tình đạo Phật bình thường vẫn đầm, lúc nguy nàng càng thâm mạnh hơn. Người sơn tình Phật chẳng sơn, đời càng đau khổ lòng nhân càng nhiều. Tình đạo Phật tình siêu tục lụy, trong đời mà không bị nhiễm đời. Mạnh tình có khắp mọi nơi, khiến người giác ngộ khiến người an vui. Tình đạo Phật tuy người cảm hóa, dung hòa trong tất cả nhân sanh. Cho ai cũng được tốt lành, cho ai cũng được tính thành Phật môn. Tình đạo Phật vẫn tồn tại mày, thời đại nào những loại cũng cần. Nó làm hòa nhã muôn dân, nó làm sáng đẹp tinh thần người ta. Tình đạo Phật nếu mà biết được, sẽ thấy mình hạnh phúc vô cùng. Không đeo nghiệp lúc lâm chung, không gây tội lúc sống trong cõi đời. Tình đạo Phật những nơi nào có, nơi ấy dù nghèo khó cũng vui. Người nào cũng biết thương người, nhà nào cũng thấy tốt tươi thuận hòa. Tình đạo Phật không xa dân chúng, khổ cùng chia, vui cùng cùng chia. Thiên đường thì cũng cùng về, ví dụ địa ngục cũng kề bên nhau. Tình đạo Phật người mau có được, tất là mau khỏi cuộc đau sầu. Tình đời càng vững vương lâu, những điều thông khổ càng bâu kéo nhiều. Tình đạo Phật rộng yêu rộng đồ,
yêu mọi người độ khổ mọi người, muốn cùng hưởng cảnh tốt tươi, muốn cùng khỏi kiếp con người trầm luân. Tình đạo Phật chẳng ngưng thiện sự, tại gia lành nam tử cũng lành. Lợi dân phước chung cứ hành, không hề quên cái chân tình từ bi. Tình đạo Phật chẳng gì mua được, đối với đời sau trước một niềm. Tình đời tìm cố tìm kiếm, nhưng tình đạo Phật chỉ tìm chúng sanh. Tình đạo Phật lợi danh chẳng mến, dù lợi danh dù quên thế nào, từ xưa nay vẫn một màu khôi. Tình ấy đặt chỗ nào cũng nguyên, tình đạo Phật ý nguyện giữ vững, ở đời không làm bẩn người đời, giúp đời cũng được thành thơi, sau khi thác mất như nơi sống con. Tình đạo Phật người non nước một, đông tây hòa nam bắc cùng chung, thật lòng tương trợ đến cùng, trợ thân an lạc trợ hồn siêu thăng. Tình đạo Phật chỉ tăng chẳng giảm, còn người mê còn cảm quá luôn. Riêng mình lao ly chẳng buồn, chỉ buồn cảnh khổ vẫn vương người đời. Tình đạo Phật nếu thời nào thành, thời ấy người đức hạnh nhân từ, nhà nhà lạc nghiệp an cư, ít người trộm cướp, ít người bận nhớ. Tình đạo Phật lui mờ mỗi lúc, là mỗi tăng những phúc khổ đau. Giữa người ít biết thương nhau, nhà gây rối mãi nước xào xáo luôn. Tình đạo Phật bắt nguồn từ thiền, phước lợi dân chẳng khiến hại dân, cho nên đời cứu đời tân mối. Tình đạo Phật rất cần sanh sôi, tình đạo Phật tôi bồi đầy đủ, ơi mỗi người đều tự chủ được mình. Không làm mất tánh công minh, không làm hư hỏng tâm tình thiêng liêng. Tình đạo Phật não phiền cõi mở, mình cùng người chung gỡ gút mây. Nghiệp mê dòng ác không gây, đã gây thì hối, chưa gây thì ngăn. Tình đạo Phật càng tăng càng phước, những tình đời càng buốt càng mê. Nếu người coi Phật muốn về, nên tăng tình đạo chớ mê tình đời. Tình đạo Phật người ơi chớ lạc sang hèn, vì cũng tạc ghi lòng. Cho tâm trần sớm được trong, cho đường trần sớm được thống Phật đai. Tình đạo Phật chớ hoài nghi nó,
xem chân tình chớ ngó ngụy tình, thật tình đạo Phật rất xinh, thật tình đạo Phật quang minh vô cùng. Tình đạo Phật đem dung hòa khắp, những tâm tư thiên chấp đều không, rất là bình đẳng chánh công đại đồng ái hộ đại đồng sự phân. Tình đạo Phật chữ nhân đặt trước, tìm cách tha hơn buộc tội người. Thấy ai quý việc quý lời, nên khuyên nên thứ chẳng cười chẳng chê. Tình đạo Phật một bề đạo nghĩa, ai ghét chê mai mẻ mặt tình, trong lòng cứu giúp nhân sinh, giúp người mà chẳng tưởng mình giúp ai. Tình đạo Phật dồi mài chúng thì, dân tâm hòa thiện lý cũng hoàn. Nghiệp nơi mình chẳng sanh ra, tội cùng người khác cũng là hết đi. Tình đạo Phật chỉ duy thiện sự, hoàn cảnh nào cũng cứ làm lành. Lành mình lành cả nhân sanh, cảnh lành chỉ đến tâm tình lành luôn. Tình đạo Phật nếu muốn người có, không còn ai ở khó với ai, đêm đêm cửa chẳng cần gai, người đầy vui vẻ người đầy ấm no. Tình đạo Phật chúng lo tất cả, phước cùng chia tay quả cùng che, giữ lạnh cùng báo nhau nghe, thật tình chẳng có màu mè ngoài môi. Tình đạo Phật người đời ít hiểu, khi hiểu rồi sẽ triêu mến ngay, bởi vì nó chẳng phụ ai mà ai, nó cũng giảng lai đổ điều. Tình đạo Phật thương yêu quảng đại, vì đổ đời chẳng ngại gian nguy. Đổ đời vi tấn từ bi, danh gì cũng chẳng lợi gì cũng không. Tình đạo Phật ước mong người có, để cuộc đời đây đó yên lành, sớm làng hết kẻ lưu manh, nước nhà cũng chẳng còn sanh tai nạn. Tình đạo Phật chỉ mang phước huệ, quả hại không hề để cho ai. Thấy người khổ quyết cứu ngay, thấy người vui quyết giúp dài lâu vui. Tình đạo Phật muốn xuôi thuận cả, không muốn ai gây họa với ai, giúp nhau vui sống lâu dài, giúp nhau cùng khỏi đọa đài trần gian. Tình đạo Phật mở đàn về Phật, cứu chúng sanh hết kiếp luân hồi. Nhưng mà cũng mở cuộc đời, cho người hạnh phúc, cho người tự do. Tình đạo Phật vui cho thiên hạ, thiên hạ cần sẵn và giúp cho. Bất kỳ công việc nhỏ to, lúc nào cũng tận tâm lo cho đời.
tình đạo Phật thương người là vốn, thương ấy đem hành động ra ngoài, để cho ba tánh nhờ ngay, nhờ trong khi sống nhờ ngày chết đi. Tình đạo Phật không khi nào vui, cứu giúp đời thật mỗi từ tâm. Vì giàu đời có tưởng lầm cũng vui, chớ chẳng lấy làm trách ai. Tình đạo Phật liên dây ba tâm, khổ hay vui mọi cảnh không rời. Vui thì giúp mãi vui tươi, khổ thì giúp sớm được rời khổ đau. Tình đạo Phật thời nào cũng thiện, thiện tâm tư thiện đến hành vi. Quý người châu ngọc chẳng bì, kính yêu người chẳng hề khi rẻ người. Tình đạo Phật luôn vui cứu độ, cứu khổ thân độ khổ tâm hồn. Sống tôn mà thác cũng tôn, đối cùng những loại xác hồn đều thương. Tình đạo Phật theo đường Đức Phật, đưa chúng sanh đến mức tuyệt vời, không còn mê lụy trong đời, cũng không còn tạo nghiệp nơi hồng trần. Tình đạo Phật muốn dân tỏ ngộ, sống như nhau cùng độ lẫn nhau. Không phân người cấp giai nào, cũng không luận đến nghèo giàu làm chi. Tình đạo Phật mê si pha trước, để cho người cùng được giác tâm. Hối đi những sự đã lầm, chừa đi những việc sắp làm lỗi sau. Tình đạo Phật người nào cũng độ, mê giải mê còn ngộ thêm thông. Giác đời rõ ly có không, để cho thấu đáo cõi hồng là chi. Tình đạo Phật không ly kẻ thế, bởi thế gian còn hệ tự sanh. Và còn thiếu tánh hiện lành, cho nên đạo Phật khối tình còn to. Tình đạo Phật ai dò thấu đằng, biết khác hơn người đoán thưởng tình. Tình đây đại thiện đại minh, lo người hơn việc lo mình dư muôn. Tình đạo Phật luôn luôn bắt ai, thương đại đồng chẳng phải thương điên. Muốn cho ai cũng bình yên, muốn cho ai cũng lương hiền như nhau. Tình đạo Phật chẳng lao gội rửa, sanh sống thanh bạch giữa cõi đời. Phấn người đối xử vẹn nơi, mà không để bị tình đời trói trăng. Tình đạo Phật rất năng độ chúng, từ thời xưa lâu cũng như nay. Độ không chừa bỏ một ai, dù là người đó ở giai cấp nào. Tình đạo Phật không bao giờ cạn, cổ kim luôn lai láng ruộng đời.
thấm nhuận tất cả mọi nơi, khiến tươi đời sống, khiến vui tấm lòng, tình đạo Phật từ trong bí nguyện. Còn tình đời từ biển dục tâm, tình đời càng dướng càng lầm, nhưng tình đạo Phật càng thâm càng màu. Tình đạo Phật có đâu phải dễ, có được rồi chớ để mất đi. Riêng mình cố gắng duy trì, đồng thời khuyến kẻ khác quy hướng cùng, mà tình đạo Phật nên tung ra khắp. Để giống mê không mọc thêm ra, tình lòng tất cả người ta, biết đâu xiềng xích đâu là tự do, tình đạo Phật muốn cho giải thoát. Giải thoát đường sống chết hỏng trần, nhất là giải thoát khổ thân, cho mình cho kẻ hết cân đọa đài. Tình đạo Phật nay mai lo cả, ăn trái còn chừa quá để mai. Biết lo thân sống hiện nay, mà còn lo đến ngày mai thân tàn. Tình đạo Phật thế gian không cảm, nhưng chẳng hề lãnh đạm với đời. Sẵn sàng giúp ích mọi nơi, giúp đời cho đến thở hơi cuối cùng. Mà tình đạo Phật biết dung thứ rộng, rộng dung nhưng chẳng phong tâm trần. Dung người do cái lòng nhân, dung người để cảm hóa thân tâm người. Tình đạo Phật rất vui việc nghĩa, cũng rất vui trao trịa tánh lành. Nghĩa làm mà chẳng xưng danh, lành trao mà chẳng khoe mình chân tu. Tình đạo Phật cương nhu lượng dùng, cương vị lành nhu cũng vị lành. Lành mình lành cả nhân sanh, lành trong tư tưởng lành hành động ra. Tình đạo Phật muốn nhà nước thành, muốn mọi người lành mạnh ấm no. Vì đời chẳng ngớt toan lo, lo đời nhưng chẳng hề cho lụy đời. Tình đạo Phật như lời Phật thuyết, nói từ bi làm việc từ bi. Cuộc đời có thành có suy, từ bi chẳng có biến gì chút nào. Tình đạo Phật chẳng nao lúc khổ, gặp buổi nghèo càng đổ nhiều hơn. Người ăn cơm chẳng thấy lần, tình nhà đạo Phật chẳng sờn từ bi. Tình đạo Phật dắt đi đến Phật, nửa chừng đường chẳng dứt dây ai. Dù rằng gặp lắm trong gai, dù rằng ngày tháng kéo dài bao lâu, tình đạo Phật dình câu hải thầy, độ chúng sanh như kệ kinh truyền. Nếu nay độ chẳng mãn nguyện, cũng thề tái độ ngay liền mai sau. Tình đạo Phật trào nào cung Phật, không trào nào tánh chất ra mang. Tình không tự ý người ta, chứ tình đạo Phật vẫn là bất di.
tình đạo Phật tuy ly thoát tục, nhưng mà không tiêu cực tinh thần. Thường lo tế thế độ dân, khỏi mê khổ kiếp khỏi luân chuyển đời. Tình đạo Phật khuyên người ráng có, được có rồi ráng mở rộng ra, cho mình cho khắp người ta sống hòa nhân loại thác hòa Phật tiên. Tình đạo Phật sâu duyên với Phật, nở thế gian lần dứt hết đi. Không gây những nghiệp mê si, cũng không tạo những sự gì trói trăng. Tình đạo Phật cố ngăn dục vọng, cố làm cho tâm đồng ra bình, cố làm chủ được lòng mình, cố làm tan lớp vô minh lâu đời. Tình đạo Phật xét nơi mình trước, nhận thức rằng tội phước vô mình. Người ngoài chỉ để chứng minh, việc mình phải tự tin lấy lòng. Tình đạo Phật vốn không vọng ngoài, tự mình lo ngó lại nơi tâm. Tin rằng cái mối quyền thâm nội tầm, sẽ thấy ngoài tầm khó trong. Tình đạo Phật hội lòng với Phật, lòng với lòng hòa một không hai. Không đi ngược lối Như Lai, niết bàn nhất định có ngày tới nơi. Tình đạo Phật chẳng rời bổn nguyện, nguyện độ mình độ đến mẹ cha, độ thân tộc độ người ta, quyết tu công đức dù là khổ lao. Tình đạo Phật ngày nào chưa toại, ngày ấy còn lưu lại hồng trần. Đưa người khỏi bến mê tân, dù cho lão ly xác thân thế nào. Tình đạo Phật chẳng nào việc khó, sự đáng làm gắn bó cho thành. Nhất là việc giúp nhân sanh, gian truân mây cũng tiến hành không thôi. Tình đạo Phật còn đời còn nói, nó không bao giờ bỏ nửa đời. Nếu đời chưa được thanh thơi, nó càng tìm cách giúp đời nhiều hơn. Tình đạo Phật là chân tình nghĩa, chẳng khi nào bỏ kẻ thế gian. Thế gian vì có phụ phàng, nhưng tình đạo Phật một đàn yêu thương. Tình đạo Phật vui nhường cơm áo, vui nhìn qua việc bảo lời hung, lúc nào cũng rất khoan dung. Việc lành thì chẳng tiếc cùng một ai. Tình đạo Phật chỉ gây phước huệ cho mình và cho kẻ thế gian. Thà cam chịu sống cơ hàn, không ham những thứ giàu sang tội đời. Tình đạo Phật xét nơi tội phước, không làm càng theo dục tâm phàm. Vì rằng những việc muốn ham là nguyên nhân khiến người làm khổ đau. Tình đạo Phật lo sao giải kiếp,
không muốn thêm nặng nghiệp hồng trần, cho nên cố gắng tu thân, ảo quyền quyết tranh lý chân quyết tìm. Tịnh đạo Phật một niềm tính Phật, tinh Phật đà siêu thoát tử sanh. Tinh mình có thể tu hành, tinh muôn việc giữ hay lành tại tâm. Tình đạo Phật lối lầm tử xưa, học lấy gương Phật ở ngàn xưa. Thấy sai nay cải mai chừa, nghiệp phàm chẳng để dây dưa nhiều lần. Tình đạo Phật chẳng dừng bước đầu, tiến đến khi rút rau pháp màu. Tiến trên hành động cao sâu, tiến trên công việc giải bầu mê ly. Tình đạo Phật chẳng gì cản nổi, vượt qua muôn chướng ngại trên đời. Làm theo ý muốn siêu vời, làm cho chí nguyện độ người còn mê. Tình đạo Phật không hề thôi chi, dù đường còn vạn lý xa xôi, cứ đi đến chỗ mới thôi, không dừng bước trước cuộc đời gian truân. Tình đạo Phật nặng phần đạo lý, ở đạo lý bao tâm trí đặt vào. Ý hành đường lối siêu cao, cho mê đời hết cho sầu dân tan. Tình đạo Phật thế gian chẳng nhiệm, nhưng mà không phải im thế gian. Thường lo cứu khách trần hoàng, xây cho đời cảnh bình an nô lành. Tình đạo Phật tự sanh dân Phật, sống niết bàn và thoát niết bàn, an vui sống thoát hai đàn. Thế nên chẳng ngớt lo toan cho đời, tình đạo Phật biết mới bỏ xác. Nhưng hôm nay vẫn giúp người ta, đó là chủ nghĩa Thích Ca, đó là tâm niệm của nhà từ bi. Tình đạo Phật chuyện gì đáng bỏ, quyết bỏ xong chẳng có giận già. Còn điều chi đáng làm ra, quyết làm cho được dù là khó khăn. Tình đạo Phật luôn căn cứ đạo, việc ở ăn ngay thảo nhân từ. Giữa chân ly để suy tư, xem người lành dữ để cư xử mình. Tình đạo Phật tự tin trước hết, tin nên hư mọi việc tại tâm. Mỗi mảnh đạo pháp cao thâm, tin mình có thể sẽ tầm kiếm ra. Tình đạo Phật bên tòa sen Phật, chẳng bao giờ để mất đức tin. Càng tin Phật đứng trước mình, càng nói theo những hành trình Phật xưa. Tình đạo Phật mến ưa Phật Pháp, mình đến không còn tạp niệm trần. Lời nào của Phật đã phân, tập trung tất cả tinh thần làm theo. Tình đạo Phật nghiệp đeo lo dứt, giống từ bi tận lực gieo ra. Học câu Bồ Tát
mà khổ mình và khổ người ta phá bằng. Tình đạo Phật trời trắng dám đò, chẳng bao giờ ghét bỏ người nào. Với ai cũng đối như nhau, với ai cũng sẵn sàng trao lời lành. Tình đạo Phật chẳng sanh việc ác, việc thiện lo tạo tác không ngừng. Không mưu việc thiện riêng thân, mà mưu việc thiện cả dân chúng nhờ. Tình đạo Phật không mơ quyền quy, chỉ ước mong đạo lý rộng bài. Nơi mình hết việc phạm sai, nơi người cũng chẳng còn ai lỗi lầm. Mà tình đạo Phật đạo tâm làm trọng, lấy đạo tâm để sống với đời. Nói làm suy xét càng nơi, tránh cho mình khỏi bị rơi đường tà. Tình đạo Phật lỗi qua biết hối, hối lỗi qua chừa lỗi sau này. Trừ ngay ý tưởng tà tay, làm ngay những việc rất hay rất lành. Tình đạo Phật thân tình đại chúng, khuyên lời lành cung ứng việc lành. Chỉ đường tình độ giảng sanh, ra tay giúp đỡ trong tình cảnh nguy. Tình đạo Phật chẳng khi kẻ khó, cũng không chê ai có lỗi lầm. Khó thì cố giúp khỏi lầm, lỗi lầm thì cố thức tâm cho người. Tình đạo Phật vui tươi hòa nhã, nhìn người bằng tất cả niềm thương. Sẵn sàng nhường việc đáng nhường vui, cho những sự người đương thiết cần. Tình đạo Phật giả chân dạch rõ, không làm điều chẳng có phước duyên. Mình cùng người rất quan liên hậu lai, hoặc việc đương tiền có nhau. Tình đạo Phật đề cao lẽ chánh, chánh nói làm chánh tánh tâm mình. Làm chân chánh để sống sinh, dù nghèo khổ cũng chẳng chênh trong lòng. Tình đạo Phật sống thông với Phật, không sống ngăn cách biệt cõi phàm. Sống đời đời chẳng chút tham, sống đời mà chỉ muốn ham đạo màu. Tình đạo Phật đến đâu cũng đạo, việc chánh không ai bảo cũng làm. Làm mà danh vọng chẳng ham, vì người hơn việc gì tham cho mình. Tình đạo Phật hữu tình hữu độ, nhưng vô tình cũng cố gieo duyên. Độ người không có giới biên, nếu còn ai khổ còn nguyện độ cho. Tình đạo Phật lòng lo như Phật, lo tìm phương mở gốc mê đời. Lo cho người sống thảnh thơi, lo cho người chết khỏi nơi luân hồi. Tình đạo Phật không thôi việc Phật, nếu đời còn trong giấc nam kha. Tu là cứu độ người ta, người ta còn khổ thì là còn tu. Tình đạo Phật chẳng mù sự thế, trong đời mà không để nhiễm đời.
nhìn đời qua cuộc đầy vơi, vạch đường bất diệt cho người cùng đi. Tình đạo Phật không nghi nhân quả, tin chắc điều vai trả chẳng lầm. Dù sao cũng vẫn can tâm, những điều tội ác không làm cho ai. Tình đạo Phật chẳng sai lời Phật, Phật bảo lành thì quyết làm lành chẳng quản tử sanh, lành cho đúng nghĩa tu hành Phật gia. Tình đạo Phật người ta muốn rõ, nên đi sâu vào đó mà xem. Sạch trong chẳng chút lúc lem, yêu đời thành thật và đem phúc đời. Tình đạo Phật thù người chẳng có, ân cho người điều đó có luôn. Ví dầu bị kẻ ghét buồn, cũng không vì đó mà buông tánh lành. Tình đạo Phật trọn tin lời Phật, nguyện tu thân và quyết độ người. Sự tu cao thượng tốt tươi, chính là ở chỗ đôi người độ ta. Tình đạo Phật đồng hòa các giới, giúp giới nào cũng hội Phật tâm. Giúp nhau đồng khỏi sai lầm, mà giúp nhau đồng tuyệt hết mầm khổ đau. Tình đạo Phật chỗ nào cũng sáng, sáng đời người, sáng bổn tâm người. Đến đâu là đó vui tươi, khiến đời cùng giúp, khiến đời cùng thương. Tình đạo Phật vô thường kiếp rõ, nên mau lo đâu đó vẹn tròn. Hẹn thầm với tấm lòng son, vừa là tu Phật vừa còn tu nhân. Tình đạo Phật nghiệp trần quyết gỡ, nợ không đeo chỉ mở mà thôi. Sợ đường sanh tử luân hồi, sợ câu quả báo của đời nay mai. Tình đạo Phật ngó ngay vào Phật, nói con đường siêu thoát Phật đi. Đi cho khỏi cảnh mê si, đi ra ngoài cái phạm vi hồng trần. Tình đạo Phật tự thân quyết độ, độ mình như chư tổ ngàn xưa. Tìm nơi thoảng bát nhã đưa, đồng thời chỉ những người chưa biết đường. Tình đạo Phật yêu thương trong giác, không yêu thương trong các tánh mê. Vì đường chánh giác lập thầy, vì từ bi đạo mà để đầu nguyện. Tình đạo Phật vừa hiền vừa sang, không dữ không mù quáng tánh tình. Quyết làm chủ việc tự sinh, quyết làm chủ những điều mình làm ra. Tình đạo Phật quỷ ma chẳng sợ, và cũng không sợ kẻ ngoài đời. Nhưng mình chỉ sợ mình thôi, sợ lòng mình quỷ, sợ người mình hư. Tình đạo Phật, Phật từ tâm phát. Mê là phàm còn giác Như Lai, tại mình chẳng phải tại ai, cho nên phải tự dồi mài lấy thân. Tình đạo Phật tin rằng có Phật, Phật từ bi nhưng rất
công bằng. Phật không thể độ hung hăng, muốn cho Phật độ phải năng làm hiền. Tình đạo Phật cố nhiên kính Phật, kính Phật là đại đức đại minh. Trong lòng vừa kính vừa tin, tin theo và gắn chí hành động theo. Tình đạo Phật, Phật treo gương lớn, xoay đó mà rửa bận nhớ đời. Nếu ngày nào cũng nhớ xoay, tức là sẽ hết tánh hối đời mình. Tình đạo Phật không tính suôn sẻ, tin rồi là tìm lẽ thực hành. Tin sau khi nghĩ suy rành, tin nơi chân lý không tin mê cuồng. Tình đạo Phật biết tuôn đời già, nhưng mà không bỏ cả người đời. Thấy đời sống gửi tất hơi, càng lo cứu giúp cho đời nhiều hơn. Tình đạo Phật thân trần tánh Phật, chung vì đời tâm đức hơn đời. Nghĩ điều tội phước nay mới, giúp người thì có, hại người thì không. Tình đạo Phật trong lòng thường xét, xét lòng mình xét việc thế gian. Đời như mây tụ rồi tan, dình lòng chẳng để sanh đàn bất lương. Tình đạo Phật thẳng đường giác ngàn, lúc tiến hành bỏ mạng cũng vui. Không vì lão khổ mà lùi, không vì vật chất mà xuôi theo đời. Tình đạo Phật đổ người vì đau, chẳng đổ người vì gạo vì tiền. Vì mong giải thoát mà hiền, không vì danh lợi mà nguyện lo tu. Tình đạo Phật chẳng mù vẫn quang, mà chỉ làm người sáng vẫn mù. Dẫn cho người biết lối tu, dẫn cho người khỏi cảnh u mê đời. Tình đạo Phật lành lời lành sự, lành trong lòng căn cứ trước tiên. Trọn lành trọn sáng là nguyện, ý nguyện ấy vẫn gắn liền trong tâm. Tình đạo Phật tự tầm mới thấy, chớ luôn công nhờ cái người ngoài. Tự mình biết đắng biết cay, tự mình phải thấy bổn lai tâm mình. Tình đạo Phật lời kinh dịch lối, phải tìm trong tâm mới thấy ra những gì là đức Phật đà. Những gì sanh chung cũng là tại tâm. Tình đạo Phật lòng cầm chắc được, Phật cùng mình kẻ trước người sau. Quay đầu ngó lại thấy nhau trái, thì đã chín trái mau còn xanh. Tình đạo Phật để dành cho thế, không dành riêng cho kẻ siêu phàm. Được rồi đem giúp nữ nam, nhược bằng chưa được ráng làm cho ra. Tình đạo Phật tình ma khác hẳn, Phật thì chân ma chẳng phải chân. Nếu người thật muốn tu thân, tránh tìm ma mị lừa chân Phật tình. Tình đạo Phật tự mình phát khởi,
phải thắng qua các mối tình đời. Lòng thương người rộng muôn nơi, giúp qua sông khổ giúp rời nghiệp mê. Tình đạo Phật đưa về tới Phật, tùy theo người dìu dắt khác nhau, hoặc là tới trước tới sau, không hề bỏ một người nào lạc đi. Tình đạo Phật chỉ vì đãi độ, độ khắp nơi không chỗ nào chừa. Đi đâu như hạn cho mưa, hữu tâm thì đổ chẳng chừa bỏ ai. Tình đạo Phật tự khai khai thế, mở sống đời mở bể pháp tâm. Sống không còn bị lỗi lầm tâm, không còn bị hãm cầm trong mê. Tình đạo Phật bỏ bê sao nở, xét kỹ đi rồi cố tạo nên. Sống câu nghĩa trả ân đền, sẽ không vô ích sống trên cõi đời. Tình đạo Phật mỗi người nhớ phát, tiến hành đường tự giác giác tha, khiến hồi tâm khắp người ta, người người tỏ ngộ, nhà nhà bình an. Tình đạo Phật luận bàn sao hết, ăn sâu nơi sống chết người đời. Người đời sống chết chưa thôi, thì tình đạo Phật chưa đời thế gian. Tình đạo Phật niết bàn là vốn, nhưng thế gian là chúng lập công. Ở trần nếu chẳng tốt lòng, mà niết bàn cực lạc chớ hồng sang qua. Tình đạo Phật muôn nhà ráng có, chớ nói xuống đừng ngó lơ là. Ít nhiều cũng ráng làm ra, cho người thỏa dạ cho ta an lòng. Tình đạo Phật không tầm kẻ quấy, mà cũng không tự dây bất minh. Biết rằng biết sửa lấy mình, và là biết giác biết bình người ta. Tình đạo Phật tuy là thương rồng, nhưng mà không để phóng tâm trần. Thương trong tự chủ tinh thần, không hề để bị mê dần trong thương. Tình đạo Phật suy lượng trong huệ, nghĩ tưởng trong ngu trễ thì không. Lời danh khó ám ảnh lòng, những trò dục lạc càng không thể lừa. Tình đạo Phật biết ngừa trước việc, biết ăn năn hối tiếc khi lầm. Bình tâm và biết thức tâm việc làm, chẳng rối lỗi lầm chẳng thêm. Tình đạo Phật đáng mềm mềm hẳn, đáng cứng thì cứng chẳng chi so. Cứng mềm đều được tự do, không do ngoại lực khiến cho cứng mềm. Tình đạo Phật ấm êm nhân loài, không giống như những thoái gây loạn. Mối tình đạo Phật càng lan, thì trong xã hội người càng vui tươi. Tình đạo Phật mọi người ráng tập, tập cho lòng Phật pháp thuận thành. Bảo hành ác niệm hết sanh, cõi đời sáng suốt tốt lành thấy ra.
tình đạo Phật lớn là lớn quả, lớn Phật tình để quá độ nhân. Nếu cầu đạo quả viên chân thì tình đạo Phật phải cần mở to. Nam mô Sám Văn hội thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Sám Văn hội thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Sám Văn hội thượng Phật Bồ Tát. Lại nữa, tình đạo Phật lớn là lớn quả, lớn Phật tình để quá độ nhân. Nếu cầu đạo quả viên chân thì tình đạo Phật phải cần mở to. Tình đạo Phật giúp cho nhau có người kẻ vạch đường người trỏ lối đi. Giúp nhau cảnh khổ thoát ly, cùng vì đạo cả cũng vì từ tâm. Tình đạo Phật từ mầm đạo nhỏ bồi dưỡng cho lớn trổ trái bông, khó khăn nhiều lắm chẳng không phải cần quyết chí bên lòng mới nên. Tình đạo Phật không quên đường Phật, cố tiến lên gai góc chẳng này. Nếu chưa thấy mặt Như Lai thì còn đi mãi đi hoài không thôi. Tình đạo Phật yên ngồi bao nở, trong khi đời rối gỡ chưa xong, ít nhiều cũng phải ra công mới là chẳng trái ngược lòng từ bi. Tình đạo Phật tùy nghĩ tế độ, nhưng mà không vua bờ theo đời. Cũng không khiếp nhược trước người, tùy phương nhưng dân chủ nơi lòng mình. Tình đạo Phật chẳng sinh oan ghét, oan ghét làm trái khét đạo tâm. Nghĩa nhân không những dập bầm mà còn khiến phạm lỗi lầm to hơn. Tình đạo Phật cứu nhân một già, lòng từ bi hỷ xa tràn trề. Chẳng buồn khi bị người chê, cũng không chấp trách thói mê của người. Tình đạo Phật ngược xuôi dẫn Phật, Phật trong tâm Phật thật hành ra. Phật mình Phật khắp người ta, nguyện làm Phật được dù là khó khăn. Tình đạo Phật lấp ngăn biển khổ, bằng tâm lòng đại độ đại bi. Nếu nay chí nguyện chưa y, thì mai thì mốt vẫn trì cho xong. Tình đạo Phật tiến trong kho tiên, tu trong muôn câu chuyện khó tu. Sống trong cuộc thế mặc dù, nhưng hành động đúng đạo màu thích ca. Tình đạo Phật gieo ra giống Phật, cố sức gieo dầu đất khô khan. Không gieo những giống phàm gian, ví dụ giống mây có mang tới mời. Tình đạo Phật
khuyên đời lành dữ, ráng làm lành khỏi sự báo oan. Bỏ đi ác niệm trần gian, để ngoài sanh tử khổ nàng tiêu đi. Tình đạo Phật phụng trì Phật Pháp, thực hành từ việc một cho nên, không hề Phật Pháp để quên, luôn luôn Phật Pháp đặt trên cuộc đời. Tình đạo Phật theo lời Phật dạy, cố vượt qua biển ấy sông mê, ngó theo hướng Phật mà về, dù đời có muốn làm mê cách nào, tình đạo Phật khuyên nhau cải hối, chẳng để cho tội lỗi thêm ra, cùng thương cùng giúp cùng hòa, việc lành việc phước thì là cùng lo. Tình đạo Phật tạo cho đời tốt, không khiến đời ngu dốt khổ nàng, sẵn sàng thay khổ thế gian, không đành để thế gian mang khổ mình. Tình đạo Phật vững tin vững bước, tin làm lành được phước không sai, tin rằng có cảnh Như Lai bước theo đường Phật có ngày gặp ra. Tình đạo Phật vừa là cầu Phật, vừa tu thân vừa dắt diệu người, giúp người sống được vui tươi, chỉ cho người cách lánh đời trầm luân. Tình đạo Phật lời chân cứ nói, việc chánh thì cứ khởi ra làm. Lời người dù khổ cũng cam, sự tu nhất quyết lo kham lòng từ. Tình đạo Phật thiện như lời thiền, chẳng làm sai câu chuyện nói ra. Không riêng khuyến thiện người ta, mà lời thiện ấy cũng là tự khuyên. Tình đạo Phật, Phật duyên chẳng bỏ. Mình có cho người có như mình, thấy ai Phật Pháp biết tin, tìm phương trợ trưởng cho minh đạo màu. Tình đạo Phật kính cầu liễu nghĩa, không đọc xuống lấy lệ cho qua. Lời kinh đem thực hành ra, kinh không phải để ngâm nga giải buồn. Tình đạo Phật tìm nguồn kim nước, không leo cây để bắt cá to, xem kinh để tự mình lo, không chờ kinh thế làm cho việc mình. Tình đạo Phật khi minh Phật lý, khi tin lời Phật chỉ không lầm. Tu theo với cả thành tâm, khó làm cho bỏ, khó làm cho quên. Tình đạo Phật muốn nên đạo cả, độ mẹ cha và quá độ đời. Đường tu quyết đạt đến nơi, dù người cản trở dù trời nắng mưa. Tình đạo Phật biết thừa cõi tạm, hợp rồi tan như đám bèo mây. Ở đời chẳng để đời sai mình, cùng người quyết ra ngoài số căn. Tình đạo Phật
tin rằng tâm Phật vì si mê làm mất giác quan. Cố bình tâm hết rối loạn để cho ánh sáng dịu dàng hiện ra, tình đạo Phật đèn nhà khéo to. Mỗi chỗ đèn nhà nó nhà kia, khóa khi mở phải cân chia, giải mê nhất định không mà lìa giác tâm. Tình đạo Phật cố tầm đạo cả, xem kệ kinh để phá lưới mê. Xem kinh để biết đường về, xem kinh để rõ giác mấy con người. Tình đạo Phật chẳng rời chân lý, lý lý chân sự trí đạo đời. Đời nhân nghĩa chẳng xe lơi, đạo siêu thoát chẳng để rời trong tâm. Tình đạo Phật xét thầm trong tánh, xem lòng mình sinh thánh hay phàm. Tự mình cải sửa cho kham, nay không xong cũng quyết làm ai xong. Tình đạo Phật chim lòng quyết sầu, không để thân câm cố hồng trần. Tự làm chủ khẩu ý thân, không cho tham mắt ngu đần sanh ra. Tình đạo Phật giúp ta thành Phật, người tu nên bồi đắp cho cao. Lấp bằng hô thầm trần lao, và khai đại lỗ tiếng vào Như Lai. Tình đạo Phật muốn ai cũng Phật, tin rằng ai tu được cũng thành. Phật xưa thì cũng chúng sanh giác được là danh Phật Đà. Tình đạo Phật nhà nhà nên tập, không khí vui tràn ngập gia đình. Cũng làm sáng tỏ nhân sinh, được thông lúc sống được minh khi tàn. Tình đạo Phật phá tan ngã chấp, chẳng trước tâm không sắc sắc không. Từ bi hỷ xả một lòng, dùng thuyền bát nhã đục sông cứu đời. Tình đạo Phật không rời gốc đào, lấy nhân từ hiếu thảo dung bồi. Khó làm mấy cũng không thôi, cố dung bồi mãi đến hồi trái bông. Tình đạo Phật có trồng có hưởng, khuyên người đời tin tưởng chắc đi. Giữ lòng chân chánh tu trì, đạo màu sẽ được đáp ý lòng mình. Tình đạo Phật tự bình tâm loạn, sống chánh chân phan đoan chánh chân. Một lòng lập mạng tu thân mình, cùng người quyết nghiệp trần dẹp xong. Tình đạo Phật lấy lòng thấy Phật, không phải riêng lấy mắt hữu duyên. Lấy lòng để thấy từ bi, lấy lòng để có tương tri với lòng. Tình đạo Phật đời thông đạo cảm, chân khuyên tìm giá tạm khuyên xa. Gây tình thân khắp người ta, mở đường tình độ giữa nhà muôn dân. Tình đạo Phật mượn thân lập đạo,
Không vì thân để tạo lỗi lầm, đọa siêu thân dung là mầm thân, là thuyền để biến trần lướt qua. Tình đạo Phật cho là thân già, nhưng mà không hành hạ xác thân, nên hư do ở tâm thần, chứ thân xác chỉ là phần tay sai. Tình đạo Phật biết ai cũng chết, tuy nhiên không khinh miệt một ai, cố làm ai cùng sống dài, chỉ cho người cách khỏi đài trần gian. Tình đạo Phật đời càng thấy mộng, càng thương đời càng đóng từ tâm, quyết làm hết kiếp u trầm, hết đem thân sống làm mầm tội nhớ. Tình đạo Phật không chờ chết đến, không chết vì những chuyện bất lành, tìm không chết lúc còn sanh, lửa làm những việc chết thanh nhàn hồn. Tình đạo Phật rất tôn kính Phật, kính Phật bao thì giúp người bao, giúp người là việc đạo màu, việc người không giúp Phật nào chứng cho. Tình đạo Phật muốn tỏ đạo hòa, sự độ đời lòng giả phải to, độ đời sống được ấm no, độ đời tâm được đổi cho hiền lành. Tình đạo Phật đạo hành khắp chỗ, tu tự do tế độ tự do, đáng lo thì cứ việc lo, đáng làm thì cứ làm cho công thành. Tình đạo Phật chẳng ganh phú quý, không buồn đầu khi bị nghèo nàn, bần cùng hay việc giàu sang, chẳng làm cho chỉ mình toán đổi dời. Tình đạo Phật muốn đời toàn thiện, không muốn ai có chuyện bất lành, muốn người cùng giúp sống sanh, muốn người cùng giải sầu thành thế gian. Tình đạo Phật trước bàn tam bảo, không nguyện cầu đắc đạo riêng thân, mà cầu cho khắp muôn dân sống tai nạn khỏi thác thần thức siêu. Tình đạo Phật chẳng chiều tâm ác, tâm ác sanh tìm cách diệt ngay. Ác không những hại mình đây, mà còn khiến kẻ khác lấy chịu sầu. Tình đạo Phật có đâu riêng phước, thường muốn người cùng được phước chung, không bao giờ nỡ hành hung, cũng không hề muốn thông dung một mình. Tình đạo Phật khi sanh ý quỷ, biết mình chưa khỏi cái mê si. Mê si nếu chẳng diệt đi, thì là trí huệ làm gì sanh ra. Tình đạo Phật khiến ma theo Phật, không để ma diều dắt Phật theo. Tánh ma là mối nguy nghèo, dứt đi không để nó đeo theo mình. Tình đạo Phật nhờ tình nhân hòa, sự ác gian tất
cả đều chừa. Việc lành cố gắng sớm trưa, niệm tà chẳng để dây dưa trong lòng. Tình đạo Phật tâm không bỏ luôn, cũng không cho phí uổng thời gian. Ruộng lòng hôm sớm lo toan, để cho khi đến mùa màng nở bông. Tình đạo Phật qua sông mê khổ, không phải dùng thuyền gỗ thế gian, mà dùng chiếc bát nhã thoàn thiếu thoàn bát nhã khó sang tới bờ. Tình đạo Phật phụng thờ Đức Phật, chẳng phải cầu lợi lộc công danh, chỉ cầu khoái nghiệp tự sanh, và cầu học cái gương lành đại bi. Tình đạo Phật quy y với Phật, nhưng tu hành đạo đức với người, lấy lời Phật dạy tốt tươi đem ra đối xử với người trần gian. Tình đạo Phật ngoài bàn thờ Phật, còn đem thờ trong tất lòng mình. Đi đâu hạnh Phật cũng dình, ở đâu lời Phật cũng tin lo làm. Mà tình đạo Phật thân phàm chẳng luyên, mượn phàm thân để tiễn người đời. Khi đưa khách được tới nơi, lúc nào cũng sẵn sàng rời phàm thân. Tình đạo Phật thoát trần là cội, từ bi là đường lối phải đi. Thoát trần mà thiếu từ bi, thì trần ấy chẳng thể gì thoát ra. Tình đạo Phật phải là đại đồn, thân thích hay hiềm ố cũng thương. Tùy người đó có nhiều phương, phương nào cũng dẫn về đường từ bi. Tình đạo Phật chẳng gì hơn Phật, hạnh Phật lành và đức Phật cao. Làm như Phật hết khổ lao, thân tuy ở thế hồn vào Tây Phương. Tình đạo Phật khó lường sức rộng, rộng thương đời, rộng công hiến đời. Ngày nào còn mây tất hơi, còn làm sáng suốt thành thơi cho người. Tình đạo Phật cho đời thanh tịnh, thanh tịnh luôn ngoại cảnh nội tâm. Tâm thanh tịnh Phật lai tâm, cảnh thanh tịnh niết bàn nằm thế gian. Tình đạo Phật ngày càng kêu mày, kêu cho người trở lại đường lành. Đổi đời ô trượt ra thanh, sống không để mất tâm linh con người. Tình đạo Phật cho tươi giống Phật, giống Phật không để mục trong đời. Đời càng bùng trinh tanh hối, càng làm giống Phật đâm chồi thêm cao. Tình đạo Phật người đau biết xót, người khổ không để mất lạnh lùng. Theo đường chưa Phật đã dùng, càng tu càng phải sống chung với đời. Tình đạo Phật muốn người tu cả,
muốn ai tu Phật quả cũng thành, vì lòng muốn độ chúng sanh nên cần gần gũi xung quanh mọi người. Tình đạo Phật lấy vui thay khổ, đem niết bàn thế chỗ tự sanh. Đó là tất cả tâm thành, đó là mục đích việc lành việc tu. Tình đạo Phật hòa thu nhỏ lại, phước đem làm quảng đại thêm ra. Ráng tu với khắp người ta, không tu với Phật trên tòa làm chi. Tình đạo Phật càng ghi nhớ Phật, càng tăng thêm công việc giúp người. Giúp người cùng sống cùng vui, giúp người cùng giải thoát đời phàm gian. Tình đạo Phật sắc gan dám vi, đời khó làm cho chí mẹ khờn. Quyết lòng tu vẹn tứ ân nguyện, hành bát chánh đạo phần cho xong. Tình đạo Phật xoay lòng chẳng ngớt, xoay lòng cho thấu tốt Phật đài. Xoay cho thấy tánh bổn lai, xoay cho tan hết gút mây hồng trần. Tình đạo Phật cả thân tâm đạo, đạo không cầu phước bao thế gian, chỉ cầu chứng quả niết bàn. Ngoài dòng sanh tử khổ nan trần ai, tình đạo Phật tâm khai đạo ngộ, tự do trên con lộ tự sinh. Muốn đi ai chẳng cấm mình, muốn về cũng khỏi phải trình với ai. Tình đạo Phật tự sai tự tình, ngoại vật đều là cảnh phủ thôi. Tự mình phải biết tính hồi, thì cơn ác mộng trong người mới tan. Tình đạo Phật muôn ngàn trở đầu, sự vật nào cũng giấu được mình. Quảng tu đến lúc tinh minh, làng mây tiên sống đều sinh bổ đề. Tình đạo Phật trồng quê cõi Phật, những bốn dung phân nước tại trần. Quê tươi hoặc heo nửa chừng, do tâm động tình do thân giữ lành. Tình đạo Phật tu hành công đức, công đức không tự đắc tự cao. Tâm không dĩ ngã điều nào, vui đem công đức hiến vào chúng sanh. Tình đạo Phật không đành ích kỳ, sống cho người đạo lý cho người. Những điều màu nhiệm tốt tươi, không riêng mình hưởng cho người hưởng chung. Tình đạo Phật sống dùng tánh Phật, không dùng tâm phàm tục cho đời. Cho đời Phật tánh là vui, cho đời phàm tánh là đời buồn đau. Tình đạo Phật máu đào biết tiếc, không muốn ai nợ giết hại ai. Muốn người cùng sống lâu dài, muốn người cùng được mỗi ngày bình an. Tình đạo Phật thế gian thương cả,
thương thế gian tạm giả như nhau, tạm gây thêm tạm nở nào, biết đời là tạm nên giàu lòng thương. Tình đạo Phật thiện lương xử thế, giải hòa nhau tương tế lẫn nhau, cho nhau lời lẽ ngọt ngào, cho nhau công việc thanh cao êm đềm. Tình đạo Phật khuyên tìm phúc lạc, không khuyên người kiếm các khủng nàng, khuyên cùng giúp được sống an, khuyên cùng giúp mở thông đàn siêu sanh. Tình đạo Phật muốn lành khắp chung, muôn thế gian đôi cũng được vui, muốn đem phước huệ cho người, muốn tan đau khổ cho đời mà tu. Tình đạo Phật tu chu đau phần, tu không làm nhớ bẩn đạo màu. Tu không riêng của mình đâu, mà tu của khắp hoàn cầu chúng sanh. Tình đạo Phật mình lành chưa toài, muốn cho người lành giới mới ân. Phước không muốn có riêng thân, mà là muốn phước toàn dân cho đồng. Tình đạo Phật công lòng hướng Phật, ngoài nhắm vào hạnh phúc cho người, cho người hết khổ được vui, vui đời hiện tại, vui đời vị lai. Tình đạo Phật diêm đài lấp ngò, quyết khai thông Phật lộ cho đời. Từ bi chẳng phải nói chơi, mà từ bi thực hành nơi hồng trần. Tình đạo Phật muốn dân đều tình, trong cõi mê mà tánh không mê. Phật gia biết kiếm đường về tự thân, biết phát bồ đề chân tâm. Tình đạo Phật muôn năm chẳng lạc, vẫn đầy lòng tự giác giác tha. Tự tìm tâm Phật cho ra, chỉ tâm Phật để người ta cùng tìm. Tình đạo Phật trang nghiêm tự phần, luôn tưởng mình trước cảnh Phật đài. Trong lòng chẳng dám tà tay ngôn hành, chẳng dám để trây chúa đời. Tình đạo Phật thời thời nhớ Phật, nhớ Phật bao đạo đức dình bao. Tánh lành chẳng ngớt dồi trao, việc lành chẳng ngớt giúp giao thập phương. Tình đạo Phật bình thường vẫn đào, lúc nguy cơ cũng hảo tâm tu. Đạo tâm chẳng để mờ lũ, thời bình thời loạn vẫn tu đồng đều. Tình đạo Phật cứ kêu theo Phật, người nghe hay không mặc ý người. Con đường Phật pháp tốt tươi, cố kêu cho khắp người đời cùng đi. Tình đạo Phật hàng vi dân Phật, được giàu sáng đạo pháp càng lo. Lo tu phước đức thêm to, lo thân giải thoát kịp đò âm dương. Tình đạo Phật lòng thương tuy rộng, nhưng mà không cảm động điều tà. Giết mình hay giết người ta đều tà, chẳng chứa lẽ tà không theo.
Tình đạo Phật lành gieo giữ bỏ, giữ lỡ gieo rồi cố nhổ đi. Lành gieo bất luận thời kỳ, giữ trừ bỏ chẳng kể chi ngày giờ. Tình đạo Phật quyền cơ tinh có, nhưng mỗi manh sự đó tại lòng. Tâm thanh quyền bí được thông, tâm ô trượt tất khó trong cơ màu. Tình đạo Phật tu đâu cũng được, vì sự tu ấy thuộc trong tâm. Ở đâu cũng niệm Phật thầm, làm chi đạo đức cũng chấm nơi lòng. Tình đạo Phật bình sống lục tặc, để cửa nhà khỏi ghét khỏi canh. Đi đâu cũng khỏi bận tình, muốn làm gì cũng tùy mình tự do. Tình đạo Phật tu cho tận thiền, tu cho không còn chuyện mê lầm. Tu cho tỏ ngộ chân tâm, tu cho tam thế Phật tầm chứng minh. Tình đạo Phật tâm mình ngó lại, thấy suốt qua các cái vọng trần. Tự mình gán lọc lấy thân lọc, cho tâm thật trong ngần như gương. Tình đạo Phật thấy sương bụi sáng, nghĩ đến điều thiền quán trong lòng. Sương tan do ánh trời nồng, mê tan vọng hết do công quán thiền. Tình đạo Phật nhân kiên bất bạc, quyết chỉ tu cho đạt đạo màu. Tu cho thấy Phật ở đâu, tu cho hết lớp dạy ngu trong lòng. Tình đạo Phật muốn thông tất cả, cách ngăn che trong giả đều thông. Thông sự có, thông sự không, thông tâm hữu lậu, thông lòng vô minh. Tình đạo Phật xem kinh xét tánh, kinh dạy sao tánh hạnh mình sao. Lấy tâm mình để đổ vào tự rèn luyện, những điều nào chưa xong. Tình đạo Phật ngược không trở lại, xuôi cũng không để máy chèo ngơ. Quyết đi cho đến bến bờ, trước kia như thể bây giờ một tâm. Tình đạo Phật chẳng nắm bại ý, ơi mọi người đều nhất trí toàn lo. Lạc ban là chốn hẹn hò, không mưu những việc ngáo cò phàm phu. Tình đạo Phật chẳng thu hẹp chỉ, chi mở to vạn lý thiên sơn. Chỉ cho mình với cho nhân, chỉ đem cực lạc thay trần khổ lao. Tình đạo Phật có đâu bó rò, dễ cũng tu mà khó cũng hành. Tu cho địa ngục tan tành, hành cho ba tánh với mình đồng siêu. Tình đạo Phật như điều Phật khuyến, vì chúng sanh mà hiển pháp màu. Khi quyền khi thật bất câu, giải mê người được là đầu mục tiêu. Tình đạo Phật dắt nhiều hay mặt, tinh thần vui vật chất
cũng vui lạc nhàn kiếp sống con người, định an thần thức khi đời mạng chung, tình đạo Phật tạo khung cảnh thiền. Cho thế gian câu chuyện đều hòa, khiến cho thiện tánh người ta, khiến cho việc nước viết nhà thiện luôn. Tình đạo Phật là nguồn sống đẹp, sống giữa nhau không hẹp lưỡng lòng. Sống không ăn ở bất công, sống không sát hại cũng không gian tà. Tình đạo Phật người ta cùng sống, cùng giúp nhau, cùng đóng từ tâm, cùng nâng đỡ lúc y thân trầm, cùng xây cuộc sống ở trên mầm đại bi. Tình đạo Phật bất di bất dịch, siêu vôi cùng hữu ích vô cùng, giúp người giải kiếp lao lung, dạch con đường hạnh phúc chung cho đời. Tình đạo Phật tu nơi tâm trí, đạo hành nơi luân lý gần xa, tu cho tâm tánh sáng ra, đạo hành cho khắp người ta an lành. Tình đạo Phật xét mình đổ kè, mình không vui người sẽ không vui. Lấy lương tâm sống với người thì ai cũng có thể ngồi chung nhau. Tình đạo Phật thân giáo đại chung, ai cùng thương ai cùng dắt dìu, khuyên tu cho nghiệp mê tiêu, khuyên làm nhân đức để siêu thân phàm. Tình đạo Phật nữ nam có thầy, nhưng mà khai hay bê tại người. Khai thì sống phúc thác vui, bê thì sống khổ thác chui. Tỳ tình đạo Phật người gì cũng được, thật tâm tu Phật rước như nhau, quý quyền như hãng cần lao được về Phật trước hay sao tại lòng. Tình đạo Phật tình đồng đẳng cả, đạo vô biên Phật quả vô biên. Do lòng mà được thánh tiên, thánh tiên không phải tại hèn hay sang. Tình đạo Phật bằng hàng vẫn được, phú quý càng tu phước tiện hơn. Bằng hay phú cũng là nhân ai cũng có chân tâm màu. Tình đạo Phật người đâu phân cách, chỉ nhắm vào tâm giác hay mê. Giác mê là đại vấn đề, còn ai thì cũng phải nê xác phàm. Tình đạo Phật chẳng làm ai khổ, khổ của ai cũng độ cho qua. Đó là tâm chi Thích Ca, độ tiêu mê khổ ta bà chúng sanh. Tình đạo Phật không ranh không giới, dạng thế không mất mối tình này. Nếu người nào được liên dây tức, là người ấy cũng ngoài giới ranh. Tình đạo Phật tự thanh tịnh ý, tịnh ý mình rõ lý sự người. Gương trong vật có thể soi, tâm thanh người có thể coi tận lòng. Tình
đạo Phật rất mong thịnh vượng để cho đời được hưởng vui tươi. Nếu tình đạo Phật ít người, cõi đời là khổ khiến đời khổ thêm. Tình đạo Phật bỏ em đời tôi, khơi lên cho xã hội sáng ra. Khơi tình đạo Phật hiền hòa, khơi tình của thứ quỷ ma hung tàn. Tình đạo Phật khả toan sớm mở, để quả đời sớm gỡ cho xuống. Cứu nhau khỏi cảnh đau buồn, và cho nhau có con đường vãng sanh. Tình đạo Phật ráng dành giúp được, tội sẽ tiêu và phước sẽ tăng. Phước tăng biển khổ sẽ bằng lấp, bằng biển khổ là thắng Phật đài. Tình đạo Phật mỗi ngày ráng tập, tập đến khi nào thật Phật tình. Từ bi trong tánh tự sinh, ngày này chữ Phật với mình không xa. Tình đạo Phật trẻ già được cả, nên trao dồi chứ khá bỏ qua. Nếu người muốn khỏi đọa xa, mà không tình đạo Phật là khó mong. Tình đạo Phật tự lòng mình khởi, khởi rộng ngoài ranh giới bản thân. Tình cứu thế, tình độ dân, tức đồng tình của Phật thần muôn phương. Tình đạo Phật là đường cứu mạng, khả nói theo cho nạn tai qua. Khách trần ở cõi ta bà, do con đường ấy về nhà Như Lai. Tình đạo Phật chẳng sai lời nguyện, nguyện độ đời khỏi bên mê tân. Muốn ra khỏi kiếp hỏng trần, nên theo tình Phật xa lần tình ma. Tình đạo Phật cứu ta cứu kẻ, người cùng ta san sẻ tình thương. Giúp nhau cùng sống cùng nương, ấy là tình Phật chủ trương trong đời. Tình đạo Phật nơi nơi ráng tạo, cho người người ở thảo ăn ngay. Đường trần bớt đoạn cắn gai, lòng người cũng bớt chua cay với người. Tình đạo Phật cho vui cho ấm, cho lòng thanh cho tâm thân an. Thật tình nhân thiện hoàn toàn, người đời xin chớ nghi nan trong lòng. Tình đạo Phật thật trong thật sáng, làm tiêu tan tâm trạng tối đen. Khuyên người ráng tập cho quen, để đời sống khỏi hư hèn tối tâm. Tình đạo Phật không lầm chớ ngày, nên tu theo cho đại giác khai. Không riêng mình khỏi đọa đày, mà còn cứu kẻ ra ngoài lao lung. Tình đạo Phật thì chung vẫn tốt, tốt lành trong nồng cốt tự nhiên. Thật tình tốt đẹp thiên liêng, khuyên người đời ráng tự chuyến cho thành. Tình đạo Phật tập tành thì quy, tập theo tình ma quỷ bất tường. Tập tình Phật được an khương, tập tình ma quỷ gặp đường khốn nguy. Tình đạo Phật nên trì chí mạnh,
sẽ nhẹ đi mọi cảnh oán thù, cuộc đời cũng bất âm u, ấy là hiệu quả sự tu nhãn tiền. Tình đạo Phật nối liền chớ đoàn, khó làm báo cũng ráng người ơi. Nên kêu rộng khắp trong đời, cho muôn người chỉ một lời từ bi. Tình đạo Phật phát huy ra được, vàng chất cao cả thước khó mua, thật không phải chuyện nói đùa, khuyên trong ba tâm ráng đua nhau làm. Tình đạo Phật khiến phàm qua thanh, đổi loạn lý ra cảnh thanh bình. Rất công hiệu rất màu linh, muốn người nhất trí thực hành càng mau. Tình đạo Phật nên trao nhiều ít, nếu bỏ qua đời mịt mù thêm. Muốn đời bao táp mau êm, thì tình đạo Phật nên đem ra dùng. Tình đạo Phật ráng cùng nhau có, ngục trần gian sẽ bỏ trống không, diêm vương cũng khỏi bận lòng, mà trên đời ai cũng tốt đồng như ai. Tình đạo Phật rộng dài càng phước, phước cho dân cho nước cho mình. Không như những thứ phạm tình hay gây họa nước, quả mình quả dân. Tình đạo Phật xa gần ráng gọi, đầm dựng xây xã hội nhân từ. Không riêng lạc nghiệp an cư, mà còn được tỏ chân như tâm mình. Tình đạo Phật nên tin cao cả, tin rồi nên đem dạ tu theo. Trọn đời tình Phật gắn kéo, những loài quỷ sư hết theo bất hồn. Tình đạo Phật trường tồn bất thất, chúng sanh còn đạo Phật còn luôn. Chừng nào mê khổ cạn nguồn, thì tình đạo Phật giai tuồng mới xong. Tình đạo Phật rất mong mãn nguyện, nguyện ấy không riêng chuyện của mình, mà là nguyện độ chúng sinh. Không còn ai bị cực hình thế gian. Tình đạo Phật không toán việc quỷ, lợi cho đời chẳng hại cho đời. Người trong thế giới này ơi, nên mau lo rộng mở nơi Phật tình. Tình đạo Phật giúp mình đang sống, sống đã không hành động lỗi lầm. Mà còn sống có nhân tâm, sống non nước cậy sông dân chúng nhờ. Tình đạo Phật ban sơ khó tập, nhưng tập ngày một chút sẽ nên. Việc chỉ nên cũng nhờ bền, khuyên người tu Phật ráng kiên cố lòng. Tình đạo Phật nếu không ai bỏ, ơi cõi ta bà đau khổ hết lâu. Gốc mê cũng chẳng ăn sâu, người nào cũng được hưởng câu thanh nhàn. Tình đạo Phật giúp an lạc nhất, người đời nên đánh thức cho nhau. Mỗi tình đạo Phật đồng trao, hận nào cũng hết, khổ nào cũng tiêu. Tình đạo Phật bao nhiêu cũng tốt, càng nhiều càng sáng suốt
cuộc đời người trong cõi tám này ơi khối tình đạo Phật ráng bồi thêm cao. Tình đạo Phật dù sao chớ phụ, hãy để tâm hấp thụ ít nhiều. Nhiều tình Phật kiếp mau tiêu, siêu qua cõi Phật hết điều trầm luân. Tình đạo Phật đỡ nâng sanh chung, thời đại nào thấy cũng rất cần. Càng cần những lúc khổ dân, càng cần khi kẻ mê tân còn nhiều. Tình đạo Phật ráng yêu ráng chuộng, giúp cho nhau không uổng kiếp đời. Chẳng làm thế giới ngột hơi, cũng không tạo chuyện khổ người nọ kia. Tình đạo Phật là chìa giải khổ. Khổ muốn lìa phải có Phật tình nên tự tâm sinh mới là chí chánh chí minh chí thành. Tình đạo Phật thi hành ra được, được phước to hơn phước tưởng xuông. Khá đem tình Phật hành luôn cho đời mau cạn hết nguồn khổ đau. Tình đạo Phật khuyên nhau ráng mở, mở được tình Phật ở trong tâm. Làm theo hạnh Phật Quan Âm, nghe ai đau khổ thì tầm cứu ra. Tình đạo Phật hải hà vô lượng, thiện làm không phải tưởng suông đâu. Thật hành đúng lý cao sâu, từ bi cho thế nhiệm màu cho dân. Tình đạo Phật tình chân sự thiện, phước lợi đời chẳng biến nhát lòng. Tu gồm cả đức lẫn công, tu cho thế giới đại đồng quang minh. Tình đạo Phật đem mình cứu thế, thương người như tình mẹ với con. Cứu nhau chẳng quan mất còn, thật tình chúng thì sắc son với người. Tình đạo Phật rất vui rất đẹp, chẳng hại nhau chẳng biết lừa nhau. Thương yêu giúp đỡ dỗi giàu, sống không riêng sống tu nào riêng tu. Tình đạo Phật để lưu đời tôi, cuộc thế càng thêm rối nhiều hơn. Nhiều người bảo ích người nhân, mạnh ăn hiếp yếu không ân nghĩa gì. Tình đạo Phật rộng suy rộng độ, ở ngày nay như ở ngày mới. Không làm việc để hận đời, cũng không gây nghiệp luân hồi cho thân. Tình đạo Phật lấy ân đáp oán, cho hòa người cho nạn ách tiêu. Tuy là kẻ ác không chịu, nhưng phương tiện cứu khỏi điều ác gian. Tình đạo Phật nhiều càng thêm tốt, lòng muốn người như một từ bi. Đời lần lượt đến gian nguy, vui tươi hạnh phúc có chi sánh bằng. Tình đạo Phật nên tăng chớ giảm, để cho người biết cảm lẫn nhau. Ác đem việc thiện thế vào, cho đời sống bất những màu tan thương. Tình đạo Phật nên dương vấn nặng,
nặng Phật tình sẽ chẳng đọa thân, muốn thân ra khỏi biển trần thì tình đạo Phật rất cần mở ra. Tình đạo Phật cứu ta bà khổ, khổ được qua nhờ có Phật tình. Phật tình vì pháp hy sinh, Phật tình vì độ người thành phải tu. Tình đạo Phật trí ngu bất chấp, trí hay ngu quyết tập cũng nên. Đài sen muốn được bước lên, nữ nam lão âu chớ quên Phật tình. Tình đạo Phật cứu mình chắc chắn, và độ người cũng chẳng gì hơn. Muốn cho giải kiếp phàm nhân, lấy tình đạo Phật làm chân đưa mình. Tình đạo Phật vẫn tình đạo Phật, xưa như nay chỉ một mà thôi. Đời không có thể nào bôi, vì tình ấy rất tuyệt vời chánh minh. Tình đạo Phật ráng gìn ráng có, tánh mê si sẽ tỏ ngộ ra. Nghiệp oan khổ cũng lần qua, cảnh phiền não cũng sẽ là hết đi. Tình đạo Phật diệu y diệu dược, giảng bệnh đời sẽ được trị lành. Trị tâm và trị thân sanh, nhiệm màu ấy có thính danh não bi. Tình đạo Phật duy trì chớ làng, lãng lỡ nhiều khổ nạn thêm nhiều. Mối tình đạo Phật ráng kêu, kêu cho ba tánh đồng theo một đàn. Tình đạo Phật kêu vang mãi mãi, kêu chừng nào nhân loại đồng tình. Người đều toàn thiện toàn minh, lấp sông biển khổ mới đành trong tâm. Lời kẻ ở xa xăm gợi nhân, gọi là quà đáo tặng cho nhau. Mở xem rồi khá nếm vào, cho quả đạo nở cho màu đạo tươi. Nam mô Sám Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Sám Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Sám Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Ngài